Thưa quý vị, vào lúc 10 giờ 45 phút sáng nay, chuyên cơ chở Thủ tướng Phạm Minh Chính và đoàn đại biểu Việt Nam đã tới sân bay quốc tế Hoa Tây ở thủ đô Viêng Chăn, Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào, bắt đầu chuyến công tác tham dự hội nghị cấp cao ASEAN lần thứ 44, 45 và các hội nghị cấp cao liên quan từ ngày 8 cho tới ngày 11 tháng 10 theo lời mời của Thủ tướng Lào, Chủ tịch ASEAN 2024, Somsay Sifandon. Với chủ đề ASEAN thúc đẩy kết nối và tự cường, Hội nghị cấp cao ASEAN và các hội nghị liên quan là chuỗi hoạt động cấp cao quan trọng nhất của ASEAN trong năm, với sự tham dự của lãnh đạo các nước ASEAN, Timor-Leste và 10 đối tác của ASEAN, cùng nhiều khách mời là đại diện các tổ chức quốc tế và khu vực. Các nhà lãnh đạo sẽ tập trung thảo luận, thông qua và ghi nhận khoảng 80 văn kiện về tiến trình xây dựng cộng đồng ASEAN, trong đó có việc thúc đẩy hoàn tất đúng hạn các kế hoạch tổng thể 2025 và xây dựng tầm nhìn cộng đồng ASEAN 2045, các chiến lược triển khai trong giai đoạn tới, định hướng quan hệ giữa ASEAN với các đối tác, nhất là về thúc đẩy hợp tác trong các lĩnh vực tiềm năng được quan tâm hiện nay và đồng thời trao đổi về các vấn đề quốc tế và khu vực.